Gặp lại em trên chuyến xe cũ, em tựa vai vào vòng tròn rồi cục xuống trong vô vọng. Định tiến đến hỏi han nhau sau một thời gian vắng bóng thì thấy em đang mắc xe tròn mà còn nhìn vào khoảng không. Bất chợt đến chạm dừng chân, em lê chân phía cuối đường, tò mò theo vì thắc mắc chứ không phải vì vấn vương. Tách cà phê em đặt gọn vào túi sách, bao thăng long anh rút vội nằm can đảm rồi ngóng trông. Dạo này trông em xanh xao và thiếu sống, có phải vì nhiều chuyện đến vì anh ta khiến em buồn lòng. Cơn gió thoảng trên thành cầu, dòng người xe cổ tấp nập, tâm cản rứt nhưng lại không nói thành câu. Anh biết chắc em đã không có tâm sự, bên ngoài mặt trong lòng đã sớm viết tâm thư. Rồi mưa đến em cũng chả thiết, ô dù không muốn bước, ai đã khiến mắt em mù. Tìm xung quanh ta đã sớm bắt gặp nhau, lòng bồi hồi kèm xa xuyến, em òa khóc anh cầu nguyện. Trong thành phố nhưng lại khác nhau một huyện, không đành cố ta đã giấu nhau một chuyện. Tay dụi mắt tìm chỗ trú, em lật được trong ngô nghe. Anh chết chân không muốn xía thêm vào việc dòng trạng thái đang nghẹn ngào, anh xem đó là dĩ nhiên. Vì chẳng có em quay về, vì chẳng có nhau như đã hẹn thề, vì chẳng có gió đêm dài trong nắng mai, và có em đi qua. Trong nắng mai và có